Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn cho bạn móc một chiếc lồng đèn trung thu hình khối 6 mặt, có cái tai thọ rất là cưng cưng. Đó, và ở dưới này chúng ta thiết kế thêm phần tua rua nè, nhìn cũng rất là lạ mắt. Và trung thu sắp đến rồi thì các bé nào cũng mê lồng đèn hết á. Thì các bạn sẽ chuẩn bị để móc cho bé nhà mình một chiếc lồng đèn trung thu rất là cưng, và nguyên liệu mình hướng dẫn rất là đơn giản, dễ tìm, dễ mua. Thì các bạn hoàn thành cái chiếc lồng đèn này, chuẩn bị cho mình là 2 cuộn miêu bò mã 10 đỏ tươi nha các bạn. Cuộn này là 50g. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 cuộn màu đỏ và một cuộn màu trắng tinh là chúng ta có thể hoàn thành được chiếc lồng đèn rồi. Thì cuộn này là cỡ sợi 2mm. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc tương ứng. Đó, cỡ đầu kim là 2.5mm hoặc là 3mm là chúng ta sẽ ra kích cỡ cái lồng đèn như vậy nha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len nè. Và cái phần mà không thể thiếu đó là chiếc đèn nhấp nháy các bạn nha. Đó, cái lồng đèn này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái đèn nhấp nháy. Và cái phần mà chúng ta tạo cái hình khối cho cái chiếc lồng đèn này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái kẽm bọc nhựa loại 2mm để chúng ta có thể bọc cái phần viền này. Hoặc các bạn có thể là chuẩn bị cho mình cái canvas. Đó, các bạn mua một miếng canvas lớn, lỗ vuông như thế này nè, để chúng ta nẹp vào từng cái ô vuông đó, là cái chiếc lồng đèn của mình nó sẽ cứng nha. Còn trong bài này thì mình hướng dẫn luôn cho các bạn hai cách, một là nẹp kẽm, hai là nẹp canvas luôn, để các bạn tham khảo nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một ít các hạt ngọc trai có lỗ cỡ 14mm để chúng ta luồn vào phần dây, một bộ dụng cụ phấn đánh má hồng để mình tạo phấn, và một chiếc đũa ngắn ngắn này, chiếc đũa mình sử dụng ăn cơm đó. Chúng ta lấy một chiếc đũa này để tạo phần tay nắm của chiếc lồng đèn nữa, là chúng ta đã hoàn thành xong cái bộ làm lồng đèn rất là cưng. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu mình vừa hướng dẫn này mình đều có bán ở shop. Các bạn ghé shop mua ủng hộ cho Liễu nha. Mình có để link ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những dụng cụ để chúng ta học móc cái mẫu lồng đèn này nha. Và cái mà không thể thiếu đó là chiếc đèn nhấp nháy này. Các bạn mua một cái là chúng ta sử dụng được cho một cái lồng đèn nha. Rồi các bạn chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu để vào phần bài học với Liễu thôi nào. Đầu tiên các bạn sẽ lấy lên và tạo cho mình một nút thắt. Rồi, móc lên 12 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Xong rồi chúng ta quay lại cái chân móc đầu tiên này. Các bạn sẽ đâm kim vào mũi móc xích đầu tiên và chúng ta móc qua một mũi dời, kéo hết lên qua. Rồi, mình đã tạo được cái vòng tròn. Bắt đầu chúng ta móc hàng đầu tiên. Các bạn lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Rồi, mình sẽ móc toàn bộ mũi kép vào trong cái vòng tròn này. Đầu tiên các bạn lấy lên, móc vào trong vòng tròn này một mũi kép và kẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc. Móc cho mình một mũi kép qua 2 sợi len. Và trên kim còn lại 2 sợi này, các bạn móc mũi kép chờ chứ không phải là mũi kép hết nha. Rồi trên kim có 2 sợi len, các bạn lại móc qua một lần nữa. Rồi, xong chúng ta sẽ móc 2 mũi móc xích. 1 2. Rồi đến cụm thứ hai, các bạn móc cho mình một mũi móc kép chờ. Là chúng ta qua 2 sợi len, trên kim còn là 2 sợi len, mình chữa lại nha. Bắt đầu móc tiếp một mũi móc kép thứ hai. Qua 2 sợi len. Rồi, trên kim có 3 sợi len như vậy, các bạn sẽ dồn mũi lại cho mình. Là chúng ta móc kiểu như là mũi hạt bắp đó các bạn, nhưng mà mũi hạt bắp của chúng ta là 2 mũi dồn 1 nha. Rồi, xong 2 cụm chúng ta lại móc 1 xích, 2 xích. Các bạn lại móc tiếp một cụm 2 mũi kép dồn 1. Rồi, trên kim có 3 sợi len, chúng ta qua 2 sợi. Rồi chừa lại 2 sợi len, bắt đầu mình sẽ móc tiếp một mũi kép nữa. Trên kim có 4 sợi len, mình qua 2 sợi.
còn chừa lại 3 sợi. 3 sợi này chúng ta dồn một. Đó, là mình đã được một cụm thứ ba. Đó. 3 mũi móc xích đầu tiên là tạo thành một mũi kép rồi. Một cụm, hai cụm, ba cụm. Rồi, chúng ta lại cách một xích, hai xích. Các bạn cứ tạo một cụm, hai mũi kép dồn một là cách nhau là 2 mũi xích nha. Rồi, mình lại tạo tiếp tục một cụm, hai mũi kép dồn nữa. Là tổng trong vòng tròn này các bạn sẽ tạo cho mình là 12 cụm mũi kép nha. Đây, mình đã tạo được 1, 2, 3, 4 cụm rồi. Thì các bạn sẽ tạo tiếp cho mình 8 cụm còn lại nữa. Và mỗi cụm mũi kép này các bạn sẽ cách cho mình là 2 mũi móc xích nha. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc đến cụm cuối cùng này bên đây nha. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi, mình sẽ móc vào trong cái lỗ này 2 mũi kép dồn một. Rồi, mũi kép đầu tiên dồn lại, các bạn sẽ chừa lại 2 vòng tròn trên kim nha. Tới mũi kép thứ hai, qua 2 sợi len. Rồi trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ dồn một lần lại. 3 mũi móc xích này nó tương ứng với một mũi kép nha. Xong rồi các bạn sẽ cách cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi bắt đầu chúng ta móc tới cụm thứ hai. Thứ hai chúng ta sẽ móc vào cái vị trí này qua một mũi kép và trên kim có 2 sợi len, các bạn sẽ chừa lại. Bắt đầu một mũi kép thứ hai, chúng ta cũng qua 2 sợi len. Rồi mũi kép thứ ba qua 2 sợi len. Rồi trên kim có 4 sợi len, chúng ta sẽ dồn lại là một. Mình móc tương tự như mũi hạt bắp đó các bạn. Rồi, 3 mũi kép chúng ta dồn một nha. Rồi mình lại cách ra 3 xích. 1 2 3. Mình lại móc tiếp vào cái rãnh ở giữa này nè các bạn, giữa hai cụm mũi kép ở hàng dưới nha. Rồi mình lại thực hiện tiếp tục 3 mũi kép dồn một nữa. Các bạn sẽ lặp lại tương tự công thức như vậy cho đến cái chân cuối cùng là chúng ta sẽ có tổng là 12 cụm mũi kép nha. Rồi, và mỗi cụm sẽ cách nhau 3 mũi móc xích. Rồi, các bạn sẽ thực hiện đến chân cuối cùng này nha. Rồi, ở cụm móc thứ 12 này, để các bạn tiếp giáp với cụm đầu tiên thì chúng ta cũng móc 3 mũi móc xích. Để kết thúc cái vòng này thì các bạn sẽ móc một mũi dời vào đỉnh đầu của chính giữa hai mũi kép này nè các bạn. Rồi, các bạn sẽ móc một mũi dời kéo lên qua luôn. Rồi, mình đã xong hàng thứ hai thì nó sẽ có cái độ mo mo như vậy. Bắt đầu lên hàng thứ ba thì mình sẽ chia các cái mũi móc nó ra thành kiểu ô vuông nha. Rồi, thì hàng thứ ba các bạn cũng phải dời qua một chân móc để nó qua cái rãnh ở chính giữa này, chúng ta sẽ móc tiếp hàng thứ ba nha. Dời qua một chân móc. Rồi, bắt đầu lên hàng thứ ba, các bạn móc lên nè, 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi, ngoắt sợi len, các bạn sẽ móc vào đây cũng là mũi kép chờ, 2 mũi kép chờ. Rồi 3 mũi móc xích này cũng là một mũi kép, là 3 mũi kép dồn một nha. Xong 3 mũi kép dồn một, chúng ta lại móc 1 xích, 2 xích. Rồi thực hiện tiếp một cụm 3 mũi kép dồn một. 1 2 3. Rồi trên kim có 4 vòng len, các bạn lại dồn lại là 1. Chúng ta được 2 cụm mũi hạt bắp rồi thì các bạn sẽ móc lên 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Rồi mình đã thực hiện 2 cụm mũi hạt bắp này vào cái rãnh giữa này luôn. Rồi, các bạn thực hiện tương tự nha. Qua 2 lần len chờ. Qua 2 lần len. Một mũi kép nữa, qua 2 lần len. Rồi 3 mũi kép các bạn lại dồn một. Xong rồi các bạn lại móc 1 xích, 2 xích. Mình thực hiện tiếp một cụm mũi hạt bắp nữa nha. 3 mũi kép dồn 1. 2 3. Rồi chúng ta lại dồn lại là 1. Đây, mình đã thực hiện được một cái góc ô vuông. Đó, cái góc ô vuông này nó sẽ có 4 cụm mũi hạt bắp và chính giữa hai cụm mũi hạt bắp nó sẽ cách nhau 2 mũi móc xích và chính giữa
hai cái cụm hạt bắp lớn nó sẽ cách nhau 5 xích. Cái 5 xích này nó sẽ tạo thành một góc ô vuông. Rồi, các bạn sẽ móc tiếp để tạo thành các cái cạnh ô vuông. Qua tới cạnh bên này chúng ta lại móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Mình móc một mũi nửa kép vào ngay cái đỉnh đầu của mũi hạt bắp tiếp theo. Rồi, cho kim vào ngay trong móc đây. Các bạn ngoắt lên, trên kim có 3 sợi len, chúng ta qua 3 sợi len. Đó, móc tại điểm này là mũi nửa kép nha các bạn. Rồi các bạn lại móc 1, 2, 3, cách 3 mũi móc xích và chúng ta cắt ra một cụm móc. Rồi, đây là cụm ngay mũi nửa kép thì các bạn cắt ra một cụm hạt bắp nữa thì chúng ta sẽ móc vào cái rãnh này nha. Rồi các bạn sẽ ngoắt sợi len và chúng ta sẽ thực hiện một cái cụm của góc ô vuông bên này, 4 mũi hạt bắp này tương tự qua cho cái cụm bên này. Đó, cách một cụm chúng ta móc vào cụm này cùng 4 mũi hạt bắp. 2 3 mũi kép dồn 1. Rồi chúng ta cắt ra 1 xích, 2 xích. Rồi mình thực hiện tiếp một cụm mũi hạt bắp. Tất cả hàng này mũi hạt bắp của chúng ta là 3 mũi dồn 1 nha các bạn. Rồi, 2 cụm hạt bắp rồi, các bạn lại cách 1 2 3 4 5, 5 mũi móc xích. Chúng ta thực hiện tiếp một cụm 2 mũi hạt bắp vào tại cái chân móc này luôn. 1 2 3. Rồi dồn mũi lại, cách 2 xích. Thực hiện tiếp một cụm hạt bắp nữa. 1 2 3. Rồi chúng ta dồn lại là 1. Mình đã xong cái cụm hạt bắp của góc ô vuông thứ hai. Rồi các bạn lại cách 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi mình đâm kim vào cái cụm hạt bắp kế bên này, một mũi nửa kép. Rồi cách 1 2 3 xích. Rồi các bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy. Đó, cứ cách một cụm hạt bắp mình lại móc một cái góc ô vuông, rồi đến một mũi nửa kép, cách một cụm hạt bắp chúng ta lại móc một góc ô vuông, rồi đến một mũi nửa kép. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy. Còn 2 cụm hạt bắp và 2 mũi kép nữa các bạn sẽ tản đều cho 12 chân móc ở cái phần này nha. Rồi mình sẽ gặp các bạn ở chân cuối cùng này nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng này để tiếp giáp với cụm hạt bắp đầu tiên, các bạn cũng móc 3 mũi móc xích nha. Và mình kết hàng bằng một mũi dời vào ngay đỉnh đầu của mũi kép này. Kéo lên qua là mình đã xong hàng thứ 3. Thì cái ô vuông của mình nó hơi mo mo vậy đó. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 2 hàng nữa là nó sẽ thẳng ra nha. Bắt đầu lên hàng thứ 4, móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại cái chân đầu tiên này các bạn móc vào đây một mũi đơn. Rồi qua cái rãnh giữa 2 mũi hạt bắp này các bạn móc vào cái rãnh này 2 mũi đơn. Rồi đến đỉnh đầu của mũi hạt bắp này, đỉnh đầu mũi hạt bắp này các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Rồi qua cái cạnh giữa 5 mũi móc xích này chúng ta móc 5 mũi đơn liên tiếp vào đây. 1 2 3 4 5. Rồi đến cái đỉnh của cái mũi hạt bắp này các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Rồi qua cái rãnh giữa mà 2 mũi móc xích đó thì các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi đơn. Theo nguyên tắc là các bạn cứ đếm là một chân móc ở hàng dưới thì các bạn sẽ móc một mũi đơn ở hàng trên. Rồi đến cái mũi hạt bắp này chúng ta móc vào đây một mũi đơn. Và ở đây có 3 mũi móc xích nè thì các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào góc này. Ba mũi đơn vào góc này.
Rồi, đến đỉnh của mũi nửa kép đây, chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào ngay cái đỉnh đó luôn. Rồi, qua bên cụm này chúng ta móc 3 mũi đơn. Rồi, cứ theo nguyên tắc đó các bạn sẽ móc cho đến hết cạnh ô vuông cho mình. Rồi, qua đoạn này thì các bạn sẽ móc tương tự như bên này. Đó, thì mỗi cạnh ô vuông của chúng ta là có 20 mũi đơn. Các bạn móc 4 cạnh là tổng hết cái hàng thứ tư này chúng ta có 80 mũi đơn nha. Mình sẽ gặp các bạn ở chân cuối cùng này nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi. Chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của mũi đơn đầu tiên này. Kéo lên qua là kết thúc xong hàng thứ tư. Bắt đầu lên hàng thứ 5, các bạn sẽ dùng cái kẽm bọc nhựa này để chúng ta nẹp vào cái hàng thứ 5. Tại vì cái lồng đèn của mình nó là hình khối cho nên là bắt buộc các bạn phải dùng kẽm nẹp để nó tạo cái hình trụ nó mới đứng được cái lồng đèn nha. Rồi, thì khi các bạn móc thì các bạn sẽ lồng cái kẽm này vào trong cái mũi móc của hàng thứ 5 này. Để lên hàng thứ 5, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, đưa cái đoạn kẽm này vào và sẽ bẻ cong cái đầu kẽm này lên chút xíu để trong quá trình móc nó không có bị tuột khỏi cái sợi len của chúng ta nha. Rồi, ở chân đầu tiên chúng ta vừa lên móc xích đó, các bạn móc vào đây một mũi đơn. Rồi, đưa đoạn kẽm nó sát vô và chúng ta sẽ bắt đầu móc liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn. Ở hàng thứ 5 này nó hiện sẵn mũi đơn rồi thì các bạn chỉ việc là móc mỗi chân móc một mũi đơn thôi. Đến cái góc ô vuông thì các bạn sẽ dừng lại để mình hướng dẫn các bạn tăng cho cái góc vuông nó đều nha. Rồi, đến cái giữa góc ô vuông là mũi móc thứ 3 của 5 mũi đơn này các bạn. Đây, thì các bạn sẽ tăng 3 mũi vào chung một chân móc. Ở đây mình đã móc được một mũi rồi ha. Thì các bạn sẽ tăng vào đây thêm 2 mũi nữa. Đó, mình ký hiệu là 3x mở ngoặc thì các bạn sẽ biết là 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi, từ góc này cho đến góc này, các bạn sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn cho đến ngay cạnh giữa của cạnh ô vuông này thì các bạn dừng lại nha. Và trong quá trình móc các bạn sẽ nẹp nguyên cái đoạn kẽm này đi vào trong hàng móc thứ 5 nha. Rồi, móc xong một cạnh là các bạn phải chỉnh để cho cái cạnh góc vuông của mình nó thẳng nha, nó không có bị mo nha, nó thẳng theo cái đường kẽm của chúng ta móc đó các bạn. Rồi đến cái phần cạnh ô vuông này. Rồi, cạnh ô vuông này thì các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc để nó tăng cái góc vuông lên đó các bạn. Một mũi đơn nè. Rồi, chúng ta sẽ móc tiếp 2 mũi đơn vào ngay cái chân móc này nữa. 2. Tại chân móc này, móc tiếp một mũi đơn nữa. 3. Rồi, từ cạnh này đến cạnh này thì các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn thôi. Các cái cạnh là chúng ta sẽ móc đều một mũi đơn. Riêng cái góc là mình sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc cho 4 góc ô vuông đều như vậy nha. Và cứ móc xong mỗi cạnh là các bạn phải uốn cái kẽm này cho cái cạnh của mình nó vuông, nó không có bị nhão nha. Rồi qua tới cái góc ô vuông này các bạn cũng tăng 3 và góc này các bạn cũng tăng 3. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến chân cuối cùng này nha. Mình đã móc xong đến chân cuối thì cái hàng cuối cùng này các bạn sẽ có tổng là 89 mũi đơn nha. Rồi mình cũng kết hàng bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn này để chúng ta kết thúc hàng. Siết chặt và cắt lên. Rồi chúng ta siết cái sợi len đó, đẩy ra và kéo nó đi ra phía sau của cái mũi móc này nha các bạn. Nó bị kẹt cái kẽm cho nên các bạn kéo nó hơi khó nè. Rồi kéo nó qua đây. Rồi chúng ta dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa, hoặc là dùng cái kim móc này chúng ta sẽ giấu nó đi vài mối vào trong cái đoạn sau này các bạn ha. Giấu chừng vài mối là được. Tại vì phía sau này nó nằm ở mặt trong rồi, cho nên chúng ta giấu vài mối len thôi là được. Đó.
Rồi mình chốt nó lại cho nó chắc nha. Các bạn giấu xong rồi các bạn sẽ chốt lại một lần lên này, khâu nó qua như vậy cho nó chắc chắn, rồi mình mới cắt len nha. Đó, các bạn sẽ giấu nó khoảng mấy vòng như vậy là được, hoặc dùng kim khâu len chúng ta giấu cũng được nha. Rồi đến cái đoạn kẽm này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý nè. Lúc mình làm xong mình đừng có cắt kẽm vội nha, mà chúng ta phải căn chỉnh nè, tại vì khi làm á cái ô vuông của mình nó chưa được đều. Các bạn phải chỉnh bằng tay nha, cho nên mình mới nói các bạn là các bạn làm mỗi vòng, mỗi cạnh ô vuông là các bạn phải chỉnh để cho các cái cạnh của mình nó vuông vức đều với nhau. Đó, khi các bạn chỉnh nó đều hết rồi thì mình mới cắt kẽm nha, chứ cắt kẽm sớm á là mình chỉnh nó chưa có xong là nó bị tuột cái kẽm đó các bạn. Đó, khi các bạn chỉnh xong để đều nó 4 cạnh rồi thì chúng ta mới cắt kẽm nha. Rồi mình sẽ cắt một cái đầu kẽm dài đi nè. Rồi các bạn phải dùng kéo lớn các bạn cắt nó mới đứt nha, chứ kéo nhỏ là cái kẽm này nó hơi cứng, chúng ta cắt nó hơi khó. Rồi cắt xong thì các bạn sẽ bẻ hai cái kẽm này nằm thẳng về cùng một hướng. Đó, cùng một đường trục song song này với nhau nè. Đó, hoặc là các bạn có thể đẩy nó luồn vào trong cái sợi len này cũng được. Đó, có hai cách để chúng ta giấu cái sợi kẽm này đi, hoặc là chúng ta sẽ bẻ nó nằm im như vậy cũng được, tại vì nó giấu vào bên trong đó, cho nên các bạn lưu ý là chỉ cần để nó khớp lại với nhau như vậy là được rồi, và luôn luôn chỉnh cho các cái cạnh ô vuông của mình nó bằng nhau, nó khớp nhau. Khi các bạn để xuống là nó vuông vức, nó thẳng như vậy là các bạn mới làm đúng nha. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là tổng là 6 miếng ô vuông như vậy. Đây 2 4 6 có cùng một kích thước nha. 6 miếng có cùng một kích thước như vậy thì chúng ta mới làm thành một cái lồng đèn hình trụ được nha các bạn. Rồi thì chiếc lông đèn của mình là nó có 6 miếng ô vuông, nhưng mà các bạn là móc cho mình là 4 miếng, không có nẹp canvas, là 4 miếng như mình hướng dẫn nè. Đó, 4 miếng này nó sẽ xoay lên trụ ô vuông này lên là 4 miếng này, chúng ta chỉ cần là nẹp kẽm ở cái đường viền ngoài cùng thôi là cho 4 miếng ra ha, 4 miếng trụ. Còn 2 miếng ở phần đáy này và phần mặt ở trên đó là chúng ta bắt buộc phải nẹp canvas để cho nó tạo một cái trụ nó đứng, nó đứng vững, và khi mình treo cái lồng đèn á thì nó sẽ có cái độ đứng lên, cho nên là chúng ta phải nẹp canvas vào ở hai miếng đáy và miếng đầu cho nó cứng nha. Rồi các bạn sẽ cắt cho mình một cái miếng canvas nó vừa với cái phần ô vuông này. Đó, các bạn phải cắt đều như vậy và miếng canvas nó nằm gọn vào trong cái ô vuông này. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu dùng cái sợi chỉ đỏ chúng ta móc á. Rồi mình bắt đầu mình sẽ khâu nó cho nó vừa vặn vào trong cái miếng canvas này là được nha. Rồi các bạn cứ khâu ở trên này thì các bạn sẽ đâm cho mình là một chân móc thôi, một chân móc thôi để nó không có bị lộ nha. Đó, một chân móc như vậy. Còn ở dưới thì các bạn sẽ đâm nó giãn giãn ra là được, miễn khâu cho nó khớp cái miếng len và miếng canvas này là được nha. Rồi ở đây thì các bạn chỉ khâu một chân móc thôi nha, cho nó đừng có lộ len ra ngoài. Rồi các bạn cứ khâu đều như vậy cho đến hết cái viền của cái ô vuông này cho mình là được nha. Rồi, ở dưới thì các bạn đi giãn ra chút xíu, còn ở trên thì chúng ta chỉ cần là đi một mũi móc qua thôi nha. Đó, đâm cho nó lọt với cái canvas của mình là được. Đó, các bạn sẽ đi viền hết xung quanh này cho mình nha. Sau khi khâu đến chân cuối cùng rồi thì các bạn sẽ đẩy cái sợi len nó vô trong chút xíu. Cái sợi len mà chúng ta khâu á, đẩy nó vô một chân trong chút xíu nha. Đó, để nó sẽ nằm so le với chân ngoài. Đó, cái sợi ngoài này, cái sợi trong này, hai sợi nó so le với nhau. Rồi các bạn sẽ cột vuốt nó lại cho nó chắc, nó khỏi bị tuột nha. Đó là mình đã khâu xong một miếng canvas. Các bạn sẽ làm tương tự như vậy cho miếng bên kia nữa, là miếng đáy và miếng ở trên đầu nha. Đó, hai miếng canvas khi khâu xong rồi á, thì nó sẽ chắc chắn như vậy, nó không có bị mềm và bị nhão. Đó, các bạn sẽ khâu hai miếng như vậy cho mình. Còn 4 miếng kia thì chúng ta không cần khâu nha. Các bạn chuẩn bị cho mình sợi len màu trắng để chúng ta móc phần tay nha.
tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong rồi mình siết cái sợi len ngắn này chặt lại và chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn ở chân đầu tiên này, kéo lên qua. Mình đã xong hàng đầu tiên. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Tại chân đầu tiên này, các bạn móc vào cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó nha. Móc vào đây một mũi kép. Chân thứ hai, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đây. Đến chân thứ ba, một mũi kép. Chân thứ tư, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy cho đến chân cuối. Chúng ta cứ móc 1 2 1 2, lặp lại như vậy nha. Rồi, kết thúc xong hàng thứ hai thì chúng ta sẽ có tổng là 12 chân móc và mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi kép và lộn cái phần len lại. Đó, hàng đầu tiên là chúng ta có 8 mũi, hàng thứ hai là chúng ta tăng lên 12 mũi nha. Hàng thứ ba móc lên cho mình một xích, 2 xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi kép. Chân thứ hai một mũi kép. Chân thứ ba 2 mũi kép chung chân. Rồi đâm vào đây tiếp nha, chân đây nha, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đây, hàng thứ ba các bạn sẽ lặp lại công thức là 1 1 2 1 1 2, cứ lặp lại như vậy cho đến chân cuối nha. Rồi, mình đã móc xong hàng thứ ba nè. Rồi, kết thúc xong hàng thứ ba các bạn có là 16 mũi kép nha. Mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời. Đó. Rồi, bắt đầu lên hàng thứ tư, móc cho mình một xích, 2 xích. Móc vào chân đầu tiên này, một mũi kép. Chân thứ hai, một mũi kép. Và các bạn sẽ móc đều hết cái vòng tròn này cho mình là 16 mũi kép nha, không có tăng mũi nữa. Các bạn sẽ móc tiếp cho mình hàng thứ tư và hàng thứ năm thì mỗi hàng chúng ta móc là 16 mũi kép, không có tăng mũi nha. Mình gặp các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ tư và hàng thứ năm nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ năm. Hàng tư và hàng năm nó có tổng là 16 chân mũi, không tăng không giảm nha. Rồi bắt đầu lên tới hàng thứ 6, móc lên cho mình một xích, 2 xích. Ở chân đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi kép. Chân thứ hai một mũi kép. Chân thứ ba và chân thứ tư chúng ta sẽ dồn mũi lại. Dùng mũi là gọi là móc một mũi giảm đó các bạn. Rồi chân tiếp theo 3 sợi len trên kim các bạn dồn lại. Đó, chúng ta gọi là mũi dồn hoặc là mũi giảm nha. Rồi thì các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho mình là 2 mũi kép bình thường và một mũi giảm, lặp lại như vậy cho đến hết vòng nha. Nếu các bạn móc đúng thì chân cuối cùng là chân giảm mũi ha. Rồi mình kết hàng lại bằng một mũi dời. Kết thúc xong hàng thứ 6 chúng ta có là 12 mũi móc nha. Rồi lên hàng thứ 7 móc cho mình 2 mũi móc xích. Chân đầu tiên này các bạn sẽ móc một mũi kép. Chân thứ hai và chân thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi giảm qua 2 sợi len. Rồi tiếp tới chân thứ ba qua 2 sợi len. Rồi chúng ta sẽ dồn mũi lại. Đó. Rồi, ở hàng thứ 7 này các bạn sẽ móc cho mình là một mũi kép thường, một mũi kép giảm. Rồi các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến chân cuối cùng nha.
Đó, chân cuối cùng là chân giảm các bạn nha. Và mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời, siết chặt và kéo lên. Đó, khi giảm 2 hàng thì hàng này chúng ta còn 8 mũi móc thôi, thì nó sẽ nhỏ lại như vậy. Và các bạn sẽ cắt chừa ra cho mình một đoạn cỡ tầm 20 cm nha. Đó, một đoạn dài như vậy để chúng ta sẽ khâu vào trong cái phần miếng ô vuông để tạo thành cái tai thỏ đứng lên đó các bạn. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình công thức như vậy, tương tự chúng ta có 2 tai thỏ cùng một công thức và cùng một size nha. Rồi mình hướng dẫn các bạn làm cái tua rua của dưới cái lồng đèn nha. Các bạn sẽ cắt cho mình 7 sợi. 7 sợi này có chiều dài là 50 cm nha. Đó, 7 sợi gấp đôi lại. 7 sợi gấp đôi lại thì chúng ta sẽ có tổng là 14 sợi ở cái phần tua rua này các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ dùng một cái sợi len khác nữa để mình sẽ cột, nó nằm ở chính giữa này nè. Các bạn sẽ cột ở giữa này. Và cái sợi cột này các bạn cũng cắt nó có chiều dài khi gấp đôi lại là nó khoảng là 20 đến 25 cm. Đó, để cái tua rua của mình nó dài như vậy ha. Rồi các bạn sẽ cắt một cái sợi lẻ này nữa để chúng ta bắt đầu cột nó vào cái đoạn tua rua này. Đây, các bạn chỉ cần cột ở giữa này, thắt ở giữa một mối. Và khi mình xách nó lên là cái đoạn tua rua này nó sẽ nằm thẳng. Đó, cột chặt ở giữa này các bạn. Đây, khi mình xách lên thì nó sẽ như vậy nha. Rồi, chúng ta cắt thêm một cái đoạn dây nữa để mình cột cái cục ở dưới, tạo thành một cái điểm nhấn. Rồi, một cục ở dưới nữa nha. Chỗ này, các bạn sẽ cột lại cho mình một cục để nó tạo cái độ phồng ở đoạn dưới của cái lông đèn đó các bạn. Đó, và các bạn cũng cắt cái chiều dài cái sợi dây nó cũng tầm 50 cm luôn nha. Để cái sợi dây này khi mình cột xong rồi mình sẽ sử dụng nó có chiều dài làm cái tua rua luôn. Đó, khi cái sợi dây này nó thòng xuống nữa thì chúng ta sẽ có tổng cái sợi dây của cái tua rua là 16 sợi ha. Các bạn cột cho mình 3-4 vòng để nó tạo cái độ phồng. Rồi các bạn căng cho các cái độ phồng của cái sợi len này nó căng đều ra. Rồi dùng hai cái sợi len này mình sẽ cột cuốc nó lại với nhau, cột cuốc cho chặt lại. Rồi cột thêm một vòng nữa. Đó là các bạn tùy cái sợi tua rua các bạn muốn ngắn hay dài thì mình điều chỉnh rồi mình cắt sợi nha. Cái đoạn này nè, chúng ta muốn nó phồng nhiều thì các bạn sẽ kéo căng nó ra để cho nó phồng nhiều vậy đó. Rồi đoạn trên thì các bạn sẽ siết chặt lại. Và mình dùng cây kim móc của mình, cái đầu nhỏ nè, và mình sẽ luồn cái sợi hạt ngọc mình vào nha. Đây, dùng cái đầu kim nhỏ nè, sẽ cho vào cái lỗ này. Đó, rồi chúng ta sẽ móc hai cái sợi len của mình qua. Nếu mà các bạn móc khó thì các bạn sẽ móc từng sợi, còn nếu mà móc dễ thì các bạn sẽ móc luôn hai sợi qua. Đó là tùy các bạn, tay móc của các bạn nha. Đó, nếu khó thì các bạn móc từng sợi qua trước nè, qua một sợi, rồi các bạn sẽ móc tiếp sợi nữa nha. Qua một sợi rồi mình sẽ cho cái kim vào, móc tiếp sợi còn lại vào. Mình phải treo hai sợi như vậy á thì cái sợi len của mình nó mới chắc chắn. Đó, các bạn cho luôn hai sợi vào để cho cái hạt ngọc của mình nó nằm ở dưới nè. Nó sẽ treo, nó có cái hạt ngọc nó làm điểm nhấn rất là đẹp. Rồi còn cái đoạn lồng đèn ở dưới đây, các bạn muốn cái sợi dây của cái lồng đèn nó dài ngắn như thế nào các bạn sẽ điều chỉnh, các bạn cắt cho mình nha. Đó, thì mình cắt nó có chiều dài khoảng tầm là 15 đến 20 cm. Đó, để cái lồng đèn của mình nó có cái đuôi dài dài chút xíu cho nó cưng. Đó, các bạn cắt cho nó đều, cho nó phẳng ở cái đoạn dưới cho mình nha. Rồi, đó là mình đã làm xong cái phần đuôi của lồng đèn rồi nè. Đến mình khâu hai cái tay thỏ vào cái phần miếng ô vuông nha.
Khi khâu thì các bạn sẽ bóp cho cái phần tay thỏ này nó nằm bẹp lại như thế này trước. Các bạn sẽ khâu cho cái tay thỏ nó bẹp lại, thì lúc mình khâu vào trong cái miếng canvas đó nó mới đứng lên được. Đó, khâu cho nó chắc lại như thế này trước các bạn ha. Khâu 2-3 vòng cho nó chắc, cho nó đứng trước. Rồi các bạn sẽ khâu vào trong tay thỏ, vào trong miếng canvas cho mình nha. Rồi các bạn sẽ xác định vị trí của hai cái tay trước, rồi mình mới khâu vào cho nó chính xác. Đây, cái vị trí đó nha. Rồi chúng ta sẽ cho cái kim khâu lên nó đi xuống phía dưới nè, đi qua cái lỗ canvas luôn các bạn. Đó, xác định vị trí rồi thì các bạn sẽ khâu vào chính giữa đó cho mình nha. Đó, các bạn cứ khâu lên khâu xuống cho nó nằm chắc vào trong cái phần miếng ô vuông này là được nha. Và cái vị trí cái tay của mình nó sẽ hướng ra một hướng ở bên ngoài như vậy đó. Rồi các bạn khâu chắc vào cho mình, như các bạn khâu cái tay thỏ này vào chiếc nón và các bạn và đâm nó qua, xuyên qua cái miếng canvas luôn nha. Rồi các bạn khâu hai tay như vậy cho mình ở hai cái vị trí này nha. Rồi, khâu xong hai tay thì nó sẽ đứng lên như vậy nè. Rồi chúng ta sẽ dùng cái sợi dây này, mình sẽ cột cuốc nó lại với nhau nha, để nó tạo cái độ đứng của cái tay. Các bạn phải cột cuốc nó lại để khỏi bị tuột ha các bạn nha. Các bạn sẽ cắt cho mình một cái sợi dây đỏ có chiều dài cỡ tầm 60 cm. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu đưa cái sợi đó nó xuống phía dưới cái miếng canvas này để mình tạo cái độ treo của cái sợi dây và cái lồng đèn đó nha. Các bạn sẽ đưa một tay trước, một mép len trước. Rồi, còn một mép len còn lại thì các bạn sẽ cắt nó 2 ô canvas này. 2 ô canvas rồi các bạn sẽ ngoắt cái sợi len nó xuống tiếp một sợi nữa, là 2 sợi các bạn sẽ ngoắt nó ở 2 cái lỗ khác nhau nha. Đó. Cho 2 cái lỗ nó khác nhau, vị trí khác nhau thì khi mình xách nó lên á thì cái lồng đèn này nó mới tạo được cái độ cứng nha các bạn. Đây. Tạo được cái độ cứng của cái lồng đèn nó ở 2 cái vị trí nó khác nhau như vậy đó ha. Rồi, cái đoạn dưới này các bạn sẽ để cho nó bằng nhau. Rồi chúng ta canh cái đoạn dây này ở trên á, cái đoạn trên này các bạn cứ canh nó dư chút xíu, nó có chiều dài cỡ tầm 30 cm đi, rồi mình sẽ quấn vào trong cái kẽm nữa. Rồi đến cái đoạn lồng đèn ở dưới này các bạn sẽ canh nó vào cái lỗ tròn này cho mình. Đây, đẩy hết 2 sợi len qua luôn. Rồi mình canh cái chiều dài ở dưới đó, các bạn canh sao cho nó vừa với cái sở thích của bé. Cái lồng đèn, cái sợi dây nó dài cỡ khoảng bao nhiêu á. Rồi các bạn sẽ luồn cái sợi dây này cho nó qua 1 đến 2 ô canvas, rồi chúng ta cột cuốc nó lại là được nha. Đó, luồn một sợi qua 1 ô canvas là được. Rồi canh cho cái sợi dây ở dưới này nó thẳng, rồi các bạn sẽ cột cuốc 2 cái sợi này lại với nhau là được. Rồi cột cuốc rồi mình cũng canh ở dưới cho nó thẳng lại nha các bạn. Xong rồi các bạn sẽ lấy cho mình 4 miếng ô vuông này để chúng ta khâu ráp nha. Cách khâu ráp thì rất đơn giản. Các bạn chỉ cần khâu ở chân móc bên này, các bạn khâu qua chân móc bên kia cùng một vị trí nha, cùng một chân móc nha các bạn. Thì các bạn khâu thì nó mới đứng thẳng lên được. Rồi các bạn cứ khâu chân bên này, khâu qua chân bên kia, khâu ráp 4 miếng lại như vậy cho mình. Ráp hết tất cả các cạnh luôn các bạn nha. Đó, các bạn khâu xiết nó lại như vậy đó. Đó, mình khâu trước 4 cạnh với nhau rồi mình mới hướng dẫn các bạn là lắp cái lồng đèn nhấp nháy và cái chuông lục lạc vào nha. Đó, các bạn cứ khâu như vậy đều 4 miếng cho mình ở tất cả các cái cạnh, 4 cạnh ô vuông luôn ha.
khâu đến chân cuối cùng này rồi thì các bạn sẽ giấu lên nó vào phía bên trong này để chúng ta khâu tiếp một cái chân nữa nha. Đây, đưa sợi len nó vào bên trong này. Đó, các bạn muốn chắc á, thì các bạn sẽ cột nó lại với cái sợi đầu tiên này các bạn nè. Đây, cái sợi đầu tiên mà chúng ta lúc nãy vừa cho cái sợi móc nó vào đó. Đó, các bạn sẽ cột hai sợi này lại với nhau cho nó chắc nha. Đó, nếu các bạn không giấu lên thì các bạn sẽ cột hai cạnh nó lại với nhau như vậy. Đó, cạnh đầu và cạnh cuối các bạn cột chắc nó lại với nhau nha. Rồi, các bạn sẽ ráp tương tự như vậy cho hai miếng còn lại nữa. Đó, các bạn sẽ ráp làm sao cho nó đứng lên thành hình trụ này trước, rồi mình hướng dẫn các bạn ráp tiếp phần đáy nha. Sau khi ráp xong được 4 ô vuông rồi thì các bạn sẽ chừa cho mình một đoạn dây dài này để các bạn sẽ giăng 4 góc. Rồi chúng ta sẽ ráp cái đèn nhấp nháy nó vô 4 góc này nha. Đó, các bạn sẽ cho nó qua 4 góc ở 4 sợi dây nó treo như vậy đó các bạn. Đó, cột 4 sợi dây nó giăng ra 4 góc như vậy nha. Đó. Rồi, mình dùng cái sợi mình vừa cột á với cái sợi còn lại của cái lông đèn á, các bạn cột hai sợi này lại gút với nhau là được. Nó tối quá mình không thấy. Đó, cột gút nó lại với nhau để mình giăng cái sợi dây ra các bạn này đó. Rồi, chúng ta sẽ cho cái lồng đèn vào nha. Rồi, cái sợi của cái lồng đèn này nè. Đó, các bạn sẽ lồng nó vào trong cái 4 cái sợi dây mình vừa tạo xích sắt đó. Hoặc là các bạn chỉ cho nó vào như vậy thôi là nó sẽ đứng vững ở trong cái lồng đèn của chúng ta nha. Rồi các bạn sẽ khâu ráp cái đoạn đáy cho mình trước. Khi khâu ráp thì các bạn sẽ đẩy cái lồng đèn nó ra ở cái góc cuối cùng này. Các bạn sẽ đẩy nó ra ngoài nha, chứ đừng có khâu hết cái vị trí của nó. Cái lồng đèn nó nằm ở ngay góc phần tư này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ khâu cho mình nha. Thôi mình đã khâu đến cái chân cuối cùng để chúng ta ráp khâu cái cục điện vào rồi nè các bạn. Rồi các bạn sẽ khâu chồng nó qua cái cột này để mình cột cái cục này nó cố định vào trong cái phần ô vuông ở dưới đáy này luôn các bạn nha. Đó, các bạn dùng sợi len các bạn vòng nó qua 2 vòng để giữ chặt nó lại. Đó, siết chặt nó lại. Rồi chúng ta sẽ giữ thêm 2-3 vòng nữa nha. Khâu chắc nó lại ở dưới đáy này luôn các bạn ha. Rồi một sợi mình cột ngang và một sợi mình cột dọc như vậy là nó chắc ha các bạn ha. Rồi cái chỗ đây là chỗ bấm nút nè. Rồi các bạn sẽ bỏ hết cái lồng đèn nó vào đây cho mình. Đó, nó tạo cái độ phồng của cái sợi dây rồi đó. Rồi các bạn sẽ lấy hai cái sợi dây dài ở cái phần đáy á, chúng ta quấn nó vào đây. Các bạn cột cái sợi dây ở cái đoạn cuối của mình nè, cột với cái sợi đầu của cái miếng mặt trên đó các bạn cột chặt lại với nhau nha, để nó sẽ tạo cái độ đứng của cái lồng đèn. Cái sợi dây của cái mặt cuối lúc nãy mà mình chừa ở dưới đó các bạn. Rồi cột chặt, khi mình xách trụ đứng lên á thì nó sẽ đứng thẳng lên. Rồi mình canh cho cái dây lồng đèn nó nằm ở giữa hết cho mình nha. Rồi áp nó vào. Rồi khi xách đứng lên thì nó sẽ đứng thẳng lên như vậy đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ ráp tiếp cái mặt còn lại này cho mình nha. Sau khi ráp xong cái phần trên rồi thì chúng ta bắt đầu trang trí tới tay thỏ nha. Các bạn sẽ lấy cho mình cái phấn má hồng và cái cọ để chúng ta quét cái phần tay thỏ này cho nó cưng nè. Và các bạn nhớ là đánh từ cái lòng tay thỏ này, các bạn đánh lên nha. Rồi các bạn phải tản cho nó đều ra. Rồi tất cả các cái sợi len trong cái lòng tay thỏ này
bạn tản đều ra cho nó vừa, nó không có bị bón phấn ở một cái chỗ nào hết nha. Rồi các bạn tán đều hai cái phần tay này cho mình ha. Rồi sau khi đánh phấn má hồng xong, chúng ta sẽ bắt đầu trang trí tới cái phần dây đeo của chiếc lồng đèn nha. Trước khi trang trí tới cái phần dây đeo thì các bạn sẽ luồn cho mình hai cái hạt ngọc vào ở cái vị trí của cái sợi dây này. Các bạn muốn cái hạt ngọc của mình nằm ở vị trí nào, ở từ tay trở lên chút xíu hoặc là ở dưới tay, thì các bạn sẽ gút vị trí đó lại, rồi mình sẽ luồn thêm hạt ngọc nó vào đây. Mình cho nó ở trên cái tay chút xíu thì mình gút nó ha. Rồi chúng ta cũng luồn tiếp hạt ngọc vào trong cái phần dây tương tự như mình vừa hướng dẫn ở cái đoạn dưới đó nha các bạn. Đó, cho kim ngoắt nó qua, rồi luồn sát nó xuống. Đó, các bạn muốn luồn 1 hạt hoặc 2 hạt gì cũng được, cho nó có cái điểm nhấn của chiếc lồng đèn đó các bạn. Đó, chiếc lồng đèn của mình là màu đỏ, cho nên là mình sẽ trang trí những cái phụ kiện đi kèm của nó là màu trắng để cho nó nổi chiếc lồng đèn của mình lên nha. Đó, các bạn luồn thêm 1 hạt hoặc 2 hạt nữa cũng được nha. Đó, nhưng mình luồn thêm 2 hạt nè, là chiếc lồng đèn của mình nó sẽ lung linh hơn ha. Rồi thì các bạn sẽ điều chỉnh cái sợi dây tay nắm nè. Đó, em bé cầm thì các bạn chỉnh cái sợi dây nó ngắn thôi chứ không cần dài lắm. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một chiếc đũa để chúng ta làm cái phần sợi dây treo vào trong cái tay cầm á. Chiếc đũa cũ mình không sử dụng nữa thì các bạn sẽ sử dụng nó làm cái tay cầm của cái phần cái lồng đèn này nha. Rồi từ cái vị trí hạt ngọc nè, từ cái vị trí hạt ngọc đến cái tay thỏ khoảng tầm là 10 cm, rồi từ hạt ngọc cho đến cái tay cầm khoảng tầm 10 đến 5 cm nữa, rồi chúng ta quấn vào chiếc đũa này nha. Bắt đầu quấn vào sợi dây này, các bạn sẽ cho một ít keo nó vào trong cái chiếc đũa này trước để chúng ta quấn cái sợi dây cho nó chắc ha, nó không có bị bung nha. Đó, các bạn cho một ít keo trước rồi mình sẽ quấn cái sợi len mà ở cái phần dây đó, các bạn sẽ quấn chắc nó vào đây, quấn chắc cho mình mấy vòng để cho nó chắc trước. Ở cái sợi dây này nó sẽ là điểm tựa để chúng ta treo đó các bạn, cho nên là mình phải quấn cho nó chắc chắn trước nha. Rồi chắc nó vào cái cây nó thì các bạn xách lên nó sẽ như thế này. Rồi còn cái đoạn này các bạn sẽ dùng cho mình cái sợi len màu đỏ của cái phần làm lồng đèn đó, các bạn sẽ quấn tiếp đi cho mình nha. Đó, ở đây là cái phần vị trí mà chúng ta tiếp xúc với phần dây rồi, và cái dây này dư chúng ta sẽ quấn tiếp nha. Rồi các bạn sẽ cho một ít keo nó vào đầu này nữa để chúng ta đưa cái sợi len màu đỏ, mình sẽ quấn hết cái cây tay cầm của chiếc đũa này bằng màu đỏ luôn các bạn nha. Đây, rồi các bạn sẽ quấn đều nó. Rồi cứ như vậy các bạn quấn hết thân cây cho mình bằng màu đỏ luôn nha các bạn, quấn đều và bằng không có chỗ nào lồi lõm. Các bạn sẽ quấn chắc như vậy cho đến đoạn cuối cùng này cho mình nha. Mình quấn xong đến đoạn cuối thì chúng ta cho một ít keo nến vào đây và chích lại là chắc, là chúng ta sẽ cắt len nha. Đó, các bạn quấn chiếc đũa đều là nó sẽ ra cái tay cầm như vậy ha. Rồi ở cái đoạn đầu tiên này các bạn muốn giấu đi cái khuyết điểm mà chúng ta cho keo vào nó hơi xấu, nó hơi sần sù đó, thì các bạn sẽ cắt cho mình một cái cục bom bom nhỏ như thế này. Đó, cục bom bom thì mình có hướng dẫn trên kênh rồi, thì các bạn vô kênh mình xem cái cục bom bom này nha. Và chúng ta sẽ cho một ít len vào cái cục cho một ít keo sorry các bạn, cho một ít keo vào cái cục bom bom này và mình sẽ đính vào cái vị trí mà chúng ta cầm cái tay cầm này nè các bạn. Đó, cái chỗ mà chúng ta quấn đó nè. Đó, các bạn sẽ cho keo sát vào, in sát vô cho nó khô keo. Đó, cho cái đoạn đầu của chiếc đũa này nó bo sát vào cục bom bom luôn. Đó, các bạn chỉnh cho thật là khô keo là nó sẽ giấu khuyết điểm lại và nó vừa đẹp nữa. Cái cục bom bom này nó tượng trưng cho là cái đuôi của con thỏ đó các bạn. Đó, đây là tai thỏ và đây là cái đuôi thỏ nha, nó sẽ có đầy đủ đó. Rồi đó là khô keo rồi.
Xong rồi đó các bạn, đó, lúc bé của mình xách lên á là cái sợi dây đây, cục bom bom nó sẽ nằm ở cái vị trí đây, nó sẽ vừa che khuyết điểm mà vừa nổi bật lên cái chiếc lồng đèn của mình rất là cưng. Mình thử bật nút cho các bạn xem lại lần. Đó, nó sáng như vậy rất là cưng ha. Khi mình móc xong á thì các cái cạnh này nó sẽ hơi thủng thủng nè, các bạn sẽ chỉnh cho nó căng, cho nó đều ra như vậy nha. Rồi, rất là cưng, rất là đáng yêu phải không các bạn? Rồi, nếu các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha. Còn đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời để hướng dẫn cho các bạn hoàn thành cái mẫu lồng đèn trung thu đáng yêu này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.